Hắn là chú ruột của tôi. Vì để chiếm đoạt suất làm việc mà bố tôi đổi bằng mạng sống, hắn đã đánh bố tôi bị thương nặng. Bố ơi, đầu con cũng bị đánh vỡ rồi. Sau đó gã chú ruột còn hợp sức với ông bà nội, đuổi cả gia đình tôi ra khỏi nhà giữa trời tuyết lớn. Mẹ và em gái tôi chỉ có thể dắt hai cha con tôi về nhà ngoại. Nhưng khi tôi tỉnh lại, cơ thể bố đã sớm lạnh ngắt. Mẹ và em gái cũng ngã xuống giữa trời băng tuyết. Kẻ lưu lạc đầu đường xó chợ là tôi, dựa vào sự liều mạng bất cần đời, được một đại lão ở vùng biên giới nhận làm đệ tử. Tôi dần trưởng thành và trở thành binh vương đầu Anh, khiến quân thù khiếp sợ. Ngay khi tôi chuẩn bị hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng để về làng báo thù, trong đội lại xuất hiện kẻ phản bội. Cửu ca, xin lỗi anh. Cuối cùng ông hận nơi biên giới. Anh trai, anh tỉnh lại đi. Anh trai, anh mau tỉnh lại đi mà. Chẳng phải mình đã đăng xuất rồi sao? Tiểu Tiểu, lẽ nào mình đã trọng sinh rồi? Tiểu Tiểu. Anh trai, anh tỉnh rồi. Tốt quá rồi, Tiểu Tiểu. Em gái của anh, được gặp lại em thật tốt quá. Anh trai, đầu anh còn đau không? Giờ không đau nữa rồi. Bố mẹ đâu? Họ vẫn ổn chứ? Trần Đại Sơn, đồ nghịch tử này. Chúng ta vất vả nuôi mày khôn lớn, bảo mày nhường suất làm việc cho em trai, vậy mà mày dám chết sống không đồng ý. Anh Gạc, anh xem đi. Bố giận rồi kìa. Anh việc gì phải cố chấp như vậy? Lúc này em đã nói rồi, sau này lãnh lương mỗi tháng em sẽ đưa anh chị 5 tệ, coi như là bồi thường cho anh cả. Mọi người cũng đâu có thiệt đâu. Không đưa, các người không cần phải ép tôi ở đây. Chỉ tiêu này tôi không đời nào đưa cho ai hết. Đây là thứ tôi đã dùng mạng đổi lấy. Tôi nhất định phải để lại cho Tiểu Cửu. Hự. Anh cả, nếu anh đã không bằng tình nghĩa anh em thì đừng trách em ra tay tàn độc xử lý anh. Tôi phải xem thử ông định xử lý bố tôi thế nào. Ồ, thằng danh con, tao cứ tưởng mày đăng xuất rồi chứ. Xem ra lúc này tao súng tay vẫn còn nhẹ quá. Tiểu Cửu, con tỉnh rồi à? Đầu còn đau không? Mẹ, con không sao. Có con ở đây, mọi người đừng sợ. Ha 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 ha, cái đồ lông cánh con. Chưa mọc đủ như mày. Trong mắt tao chỉ là một con kiến thôi. Tao có thể xử lý mày trong phút mốt. Trần Đại Sơn, hôm nay tôi nói cho ông biết, ông không phải con ruột của bố tôi, mà là đứa con hoang của anh trai bố tôi đẻ ở bên ngoài. Nếu không phải vì bố thấy ông làm hết mấy việc bẩn thỉu nặng nhọc nhất trong nhà, ông nghĩ cái lại, con nuôi như ông mà có cửa được ở cái nhà này đến tận bây giờ sao? Hôm nay suất làm việc này, tao nhất định phải lấy cho bằng được. Ha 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 ha. Hèn gì bố mẹ tôi làm trâu làm ngựa bao nhiêu năm qua vẫn không được các người coi ra gì. Cái đầu lông bông vô dụng như chú. Hết trộm cắp lại nhìn trộm phụ nữ tắm, đánh nhau, việc xấu nào chú cũng làm hết cả. Loại súc vật như chú mà cũng xứng có công việc chính thức sao? Thằng danh con này, tao xử đẹp mày. Trần Đại Khánh nói xong, liền vung gậy gỗ lao về phía Trần Tiểu Cửu. Trần Tiểu Cửu dùng tay đỡ lấy cây gậy, sau đó nghiêng người nhấc chân, một cú đá khiến Trần Đại Khánh bay thẳng ra ngoài. Thằng danh con kia, nó là chú của mày đấy. Sao mày dám ra tay nặng như thế hả? Tao sẽ đi báo công an bắt mày lại, để cho thằng danh con này không được yên thân. Hừ, tôi chẳng có ông chú chết tiệt nào cả. Các người đến nhà tôi cướp bóc, đánh cả bố tôi bị thương. Đây chính là hành xáo của bọn thổ phỉ. Lão già kia, ông đi báo công an ngay đi. Dù cho ông không báo, tôi cũng sẽ báo. Được lắm, đồ ăn chào đá bát. Nhà họ Trần chúng tôi nuôi mày tốn cơm tốn gạo suốt 16 năm. Biết thế, lúc đầu nên ném mày vào rừng cho sói ăn thịt. Lẽ ra không nên để loại súc sinh như mày sống trên đời. Lão già, tôi chẳng thèm ăn một hạt cơm nào của nhà ông cả. 16 năm qua, cha mẹ cháu mỗi ngày vất vả kiếm công điểm, lương thực kiếm được dư sức nuôi sống cả nhà. Đồ thất đức như ông chắc chắn sẽ tuyệt tự tuyệt tôn, sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Đồ con hoang, hôm nay tao phải xử lý mày. Trần lão đầu thẹn quá hóa giận, vung cây gậy trong tay định đánh Trần Tiểu Cửu. Tiểu Cửu nhanh tay tóm chặt lấy cây gậy. Lão già, tôi nhìn ông lâu lắm rồi. Trong mắt Trần Tiểu Cửu lóe lên vẻ phấn khích, liền tiếp vung tát vào mặt lão già. Dừng tay, mau dừng tay.
Đó là ông nội của cháu mà. Sao cháu có thể ra tay nặng như vậy chứ? Nhớ đến kiếp trước các người ép cả nhà tôi ra đi. Bây giờ tôi chỉ muốn xử lý hết các người. Các người đang làm cái gì thế hả? Đại đội trưởng, chú phải đòi lại công bằng cho tôi. Chú nhìn cái thằng danh con này xem. Nó đánh tôi thành ra thế này đây. Đại đội trưởng, thằng danh này quá đáng lắm rồi. Không chỉ đánh người chú này, ngay cả ông nội nó mà nó cũng dám đánh. Loại người này phải đem đi xử lý ngay. Đại đội trưởng, chú báo công an đi. Đám người nhà họ Trần này là lũ cướp. Đến nhà cháu để cướp bóc, đập phá đồ đạc còn đánh cha cháu bị thương. Trên tay bọn chúng đều cầm đồ chơi cả. Cháu chỉ đang tự vệ chính đáng thôi. Bà con lối xóm đều ở đây cả. Chú cứ việc hỏi họ. Cháu tuyệt đối không nói dối nửa lời. Đại đội trưởng hỏi vài người dân làng, đã hiểu sơ bộ được sự tình. Đại đội trưởng, chú phải làm chủ cho nhà tôi. Làm cháu mà lại đi đánh ông nội, đúng là không còn thiên lý nữa. Chú Cẩu Xính, chú thật sự muốn tôi làm chủ sao? Vậy thì tôi sẽ cho người đi báo công an ngay đây. Trần lão đầu nghe thấy câu này, trong lòng không khỏi run sợ, sắc mặt lập tức trở nên khó coi. Đại đội trưởng, dù sao đi nữa, thằng danh này đánh người là sai rồi. Nó không chỉ đánh chú ruột, mà ngay cả tôi nó cũng đánh. Loại người này phải cho một bài học nhớ đời. Ông Cẩu Xính này, sự tình đầu đuôi thế nào tôi đều rõ cả rồi. Ông đừng hòng lấy cái mắc vai trên da để ép người khác. Các người cướp suất làm việc của Đại Sơn, còn tác động khiến người ta bị thương. Tiểu Cửu chỉ là đang chính đáng phòng vệ thôi. Một khi đã báo công an, tôi có thể nói thẳng cho ông biết, ông tuổi cao chắc chỉ bị quản chế một thời gian. Nhưng con trai út của ông, Trần Đại Khánh, rất có thể sẽ bị tống đi Đại Tây Bắc Lao Cải đấy. Tiếng xấu của Trần Đại Khánh trong làng này, mọi người ai nấy đều biết rõ 10, hoàn toàn không chịu nổi tra xét đâu. Nếu ông không tin, cứ việc thử xem. Đại đội trưởng, thế này không công bằng. Trần Tiểu Cửu tác động vật lý chúng tôi ra nông nỗi này. Nó phải bồi thường tiền thuốc men cho chúng tôi. Ít nhất mỗi người phải đền 20 đồng. Đúng thế, phải bồi thường mỗi người 20 đồng. Trần Đại Khánh, cái thằng ngu này, câm miệng lại cho tôi. Những gì tôi vừa nói, các người không nghe rõ sao? Bây giờ không phải chuyện các người đòi bồi thường, mà là chuyện Tiểu Cửu có chịu bỏ qua cho các người không? Tôi nói rõ cho các người biết, một khi đã báo công an, hai người các người hôm nay sẽ bị bế đi luôn. Muốn ra được là cả một vấn đề đấy. Hiện giờ thanh niên trí thức thất nghiệp trên thành phố đều phải lên núi xuống làng hỗ trợ nông thôn. Chỗ thiếu người nhất là Đại Tây Bắc và Đông Bắc. Trần Đại Khánh, nếu mày mà bị bắt, 8 phần 10 là bị tống đến những nơi khổ cực nhất. Lời của đại đội trưởng Trần Gia Hòa vừa dứt, sắc mặt cha con họ Trần lập tức trắng bệch. Mọi người đều hiểu rõ, một khi đã đi Đại Tây Bắc thì coi như không có ngày về. Được, coi như lần này chúng tôi xui xẻo. Tuy nhiên cả nhà nó hôm nay bắt buộc phải dọn ra khỏi đây. Tôi không muốn thấy cái đám sao chổi này thêm lần nào nữa. Khoan đã, chú của cháu đã đồng ý chưa? Thằng danh con kia, mày còn muốn thế nào nữa? Mày đã tác động chúng tao ra nông nỗi này rồi, chẳng lẽ còn muốn dồn người ta vào đường cùng sao? Tiểu Cửu, cháu muốn xử lý chuyện hôm nay thế nào? Dọn ra ngoài cũng được. Cha mẹ tôi đã làm trâu làm ngựa cho các người bấy nhiêu năm, phải bồi thường 100 đồng phí tổn thất tinh thần, còn cả tiền thuốc men của tôi và cha tôi nữa, mỗi người 20 đồng, tổng cộng là 140 đồng. Bồi thường đủ số thì chuyện này tôi sẽ không truy cứu nữa. Thằng danh con này, mày mơ đẹp quá nhỉ? Còn muốn bọn tao bồi thường tiền sao? Tao nuôi chúng mày bao nhiêu năm nay, đúng là nuôi ong tay áo, nuôi một lũ vô ơn. Đừng hòng lấy được của tao một xu nào. Đại đội trưởng, xem ra không còn gì để bàn nữa rồi. Chú báo công an đi, cháu đã cho bọn họ cơ hội rồi. Không được báo công an. Cha, một khi báo công an là con tiêu đời đấy. Con là con trai duy nhất của cha mà. Cha không thể thấy chết mà không cứu được. Chú Cẩu Xính, mọi người tự cân nhắc kỹ đi. Nếu các người không đồng ý thì tôi sẽ cho người đi báo công an đấy. Trần lão đầu tức đến run cả người, đôi mắt nhìn chằm chằm vào Trần Tiểu Cửu, hận không thể nuốt sống Trần Tiểu Cửu ngay lập tức. Nhà tôi chỉ có 120 đồng, nếu không được thì báo công an đi. Trần lão đầu nói xong câu này, cả tấm lưng như còng rạp xuống, tinh thần dường như bị rút cạn trong nháy mắt. Tiểu Cửu, nể mặt chú là đại đội trưởng này một chút, bồi thường 120 đồng thôi được không? Được, đại đội trưởng đã nói vậy rồi. 120 thì 120, nhưng cháu yêu cầu đại đội viết văn bản để bọn họ điểm chỉ vào. Số tiền này không phải cháu tống tiền bọn họ, là bọn họ tự nguyện bồi thường cho nhà cháu. Còn nữa, ngày hôm nay phải ký xong cả văn bản phân gia và đoạn thân. Ông nó ơi, không được đồng ý phân gia đâu. Không có bọn nó, mấy việc bẩn thỉu nặng nhọc con trai ông phải làm hết đấy.
Trần Đại Sơn là do chúng ta nuôi lớn, phải làm trâu làm ngựa, làm nô lệ cho nhà này cả đời. Bà câm miệng cho tôi. Bà còn chê chuyện chưa đủ lớn sao? Chú Cẩu Xính, vậy chúng ta quyết định thế đi. Giờ chúng ta cùng đến trụ sở đại đội, lập văn bản ký tên. Tiểu Cửu, ở đầu phía đông làng có một căn nhà không người ở. Cả nhà cháu cứ rời sang đó ở tạm đi. Dạ vâng, cảm ơn chú đại đội trưởng. Sau khi ký xong giấy phân gia và đoạn thân, Trần Tiểu Cửu dẫn cả nhà chuyển đến căn nhà ở đầu phía đông làng, tạm thời ổn định chỗ ở. Tiểu Cửu, là do bố vô dụng, để các con phải chịu khổ cùng bố. Bố nói gì vậy? Chúng ta đều là người một nhà, giờ đã thoát khỏi đám hút máu đó rồi. Sau này ngày tháng sẽ chỉ tốt lên thôi. Anh trai nói đúng đó. Sau này gia đình mình sẽ ngày càng tốt hơn. Ha ha ha, bố. Con đi gọi thầy thuốc qua xem vết thương cho bố. Mẹ chăm sóc bố trước nhé. Con tranh thủ vào núi hái ít rau dại về. Vào núi nhớ chú ý an toàn, tuyệt đối đừng vào rừng sâu, trong đó nhiều dã thú lắm, nguy hiểm lắm. Mẹ, mọi người yên tâm, con chỉ loanh quanh bên ngoài thôi. Trần Tiểu Cửu đeo vùi và mang cung tên tự chế ra khỏi cửa. Vừa đi vào trong núi, đã thấy một đàn gà rừng đang kiếm ăn dưới gốc cây lớn. Hê, hôm nay vận may tốt thật. Gà rừng kích thước nhỏ gọn, thịt rất mềm và thơm. Con trống thì to hơn một chút, thường nặng khoảng 3 cân. Con mái thường tầm 2 cân. Thợ săn ít khi dùng đồ chơi để bắn gà rừng, mà cung tên của mình lại rất hợp. Trần Tiểu Cửu lặng lẽ tiếp cận, lấy ra một mũi tên tre, kéo căng dây cung. Một mũi tên bắn ra, anh không hề dừng lại xem kết quả, mà nhanh chóng bắn thêm một mũi tên tre nữa. 2 con gà rừng lần lượt trúng tên. Đàn gà còn lại lập tức bỏ chạy ra xa. Một trống một mái. Con trống nặng hơn 3 cân, con mái cũng tầm 2,5 cân. Phen này cả nhà có thịt ăn rồi. Ngay lúc Trần Tiểu Cửu bỏ gà rừng vào gùi, anh bỗng nghe thấy tiếng lợn rừng kêu. Ô, có hàng xịn rồi, lẽ nào đây là quả tân thủ sao? Anh vội vàng chạy về hướng có tiếng kêu. Quả nhiên một bầy lợn rừng xuất hiện cách đó không xa. Bầy lợn này tổng cộng có 11 con to nhất là một con lợn đực. 2 chiếc nanh lộ hẳn ra ngoài, ước chừng cũng phải hơn 200 cân. 2 con khác là lợn mái, ước chừng mỗi con cũng tầm 170 đến 180 cân. Số còn lại là mấy con lợn con. Mũi lợn rừng rất nhạy bén, da dày thịt chắc. Muốn hạ gục được nó, phải nắm bắt thật tốt thời cơ. Mình chỉ có 2 mũi tên sắt, có thể xử lý được con lợn đực này không? Đều trông chờ vào chúng nó cả. Trần Tiểu Cửu nấp sau tảng đá, nín thở chờ đợi, để mặc bầy lợn rừng không ngừng tiến lại gần. Đợi đến khi con lợn đực đứng gần như song song với anh, để lộ nửa thân mình trước mắt, anh đã ra tay. Cung dương như trăng rằm, mũi tên lao vút đi, nhắm thẳng vào bụng con lợn đực mà bắn. Hỏng rồi, tuy là bắn trúng, nhưng lại không trúng chỗ hiểm. Quả nhiên con lợn đực kêu lên thảm thiết, ánh mắt lộ vẻ hung tợn. Nó nhìn thấy Trần Tiểu Cửu, liền hung hồ lao thẳng về phía anh để tính sổ. Tôi rồi. Trần Tiểu Cửu lần đầu vào núi đã đụng ngay con lợn chúa nặng ngàn cân. Cứ ngờ mũi tên sắt có thể tiễn lợn chúa đi trong một nốt nhạc. Không ngờ lợn chúa vẫn bình an vô sự. Con khí thế bừng bừng lao tới định xử lý Trần Tiểu Cửu. Không ngờ da thịt của lợn chúa lại dày đến vậy. Giờ chỉ còn lại một mũi tên sắt cuối cùng này. Chỉ có bắn xuyên tim ở cự ly gần mới có cơ hội chiến thắng. Khoai tây, chúng ta chỉ còn duy nhất một cơ hội sống còn này thôi. Trần Tiểu Cửu cầm lấy cung tên, lao thẳng về phía con lợn rừng chúa. Con lợn rừng chúa. Chính là lúc này, con lợn rừng chúa hét thảm một tiếng rồi im bặt. Trần Tiểu Cửu dựa vào thói quen nghề nghiệp của một sát thủ, lần này chắc chắn là hẹo hẳn rồi. Lúc nãy ở xa nhìn không rõ, con lợn rừng chúa này chắc phải nặng cả 1000 cân. Trong lúc Trần Tiểu Cửu chuẩn bị xử lý con lợn rừng chúa, phía sau bỗng vang lên tiếng gầm rú của đàn lợn rừng. Suýt thì quên mất, con lợn rừng chúa này còn có cả một đại gia đình, phải xử lý 2 con lợn nái dẫn đầu trước. Trần Tiểu Cửu lách người một cái, nhảy vọt lên đỉnh tảng đá. Lần này anh rút ra cùng lúc 2 mũi kiếm tre. Không có đầu tên bằng sắt, chỉ đành lấy số lượng bù vào thôi. Trần Tiểu Cửu một tay cầm cung, một tay cầm kiếm tre kéo căng dây cung hết mức. Song kiếm xuất kích, tiếp đó nhanh chóng rút thêm 2 mũi kiếm tre.
Lại thêm một cú song kiếm xuất kích. Một con lợn nái đi đầu đổ dâm xuống đất. Con lợn nái còn lại nhanh chân né được một mũi tên. Con lợn nái này thấy tình hình không ổn, liền quay đầu bỏ chạy thục mạng ra xa. Đàn lợn rừng con cũng nối đuôi nhau chạy mất hút. May mà đàn lợn rừng đã rút lui. Nếu không với sức tông của cả đàn lợn thế này, em là hôm nay tôi phải đắng sốt tại đây rồi. Nếu có hàng nóng trong tay thì đã chẳng phiền phức thế này. Hai con lợn này cộng lại cũng hơn 1000 cân. Cái này thì làm sao mang về được đây? Trong lúc đang giàu dĩ không biết vác lợn về thế nào. Miếng ngọc bội Phật ba mặt trước ngực Trần Tiểu Cửu bỗng nhiên lè sáng một cái, thần thức tiến vào một mảnh tiểu thế giới. Miếng ngọc bội kiếp trước anh mua ở chợ đồ cổ cũng đã trọng sinh cùng anh sao? Chẳng lẽ lý do mình có thể trọng sinh chính là vì nó? Không gian ở đây không lớn lắm, chắc chỉ rộng khoảng 10 mẫu. Có một mảnh đất đen màu mỡ chiếm 6 mẫu. Còn có một căn nhà gỗ nhỏ. Bên cạnh nhà gỗ là một hồ linh tuyển huyền bí. Tiểu thế giới này có thể rút ngắn chu kỳ trưởng thành của cây trồng và vật nuôi. Căn nhà gỗ nhỏ là kho chứa đồ, là một không gian thời gian hoàn toàn ngưng động. Sau khi đã nắm rõ tình hình, Trần Tiểu Cửu không nán lại thêm nữa. Cậu thu hai con lợn rừng nặng 1000 cân vào không gian. Trần Tiểu Cửu đeo gùi đi thẳng về nhà. Mẹ ơi, anh cả về rồi. Mẹ ơi, hôm nay nhà mình có thịt ăn rồi. Tiểu Cửu, mấy con gà rừng này ở đâu ra vậy? Con đi hái rau dại thì tình cờ gặp mấy con gà rừng. Chúng ở ngay sát cạnh con. Con dùng cung tên bắn chúng được 2 con. Anh cả giỏi quá. Hôm nay chúng ta được ăn thịt rồi. Ha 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 ha. Hầm đi, mọi người cũng lâu rồi chưa được ăn thịt. Vừa hay, đại đội trưởng vừa gửi cho nhà mình 10 cân bột ngô. Hôm nay có thể đánh một bữa no nê rồi. Trần Tiểu Tiểu kể từ khi gà rừng được cho vào nồi hầm, cứ túc trực ở bên cạnh, nước miếng thỉnh thoảng lại chảy ròng ròng. Trần Tiểu Cửu thì phụ trách nhóm lửa. 1 tiếng rưỡi sau, gà rừng đã hầm xong rồi. Thơm quá đi mất. Tiểu Tiểu ăn từ từ thôi, cẩn thận nóng. Bữa trưa, mỗi người một bát cháo rau dại, ăn kèm với bột ngô, vui vẻ thưởng thức món thịt gà rừng tự nhiên hầm. Bố mẹ, nhà mình vẫn còn một con gà rừng nữa. Con muốn mang con gà này sang tặng đại đội trưởng. Tiểu Cửu nói đúng đấy. Nếu không có đại đội trưởng giúp đỡ, nhà mình không thể nào nhanh như vậy thoát khỏi cái hang sói đó được. Bố cũng đã cân nhắc chuyện này, nhưng nhà mình thực sự nghèo quá, chẳng có thứ gì ra hồn để mang đi tặng cả. Tiểu Cửu, con cứ mang con gà rừng này sang tặng đại đội trưởng đi. Trần Tiểu Cửu xách gà rừng đi thẳng tới văn phòng đại đội. Cảm ơn đại đội trưởng là thật. Thực ra trong lòng cậu còn có toan tính khác cần. Đại đội trưởng giúp đỡ. Chú đại đội trưởng, chuyện nhà cháu làm phiền chú quá. Con gà rừng này là do cháu dùng cung tự chế bán được. Cháu mang qua biểu chú dùng thử. Tiểu Cửu cháu khách sáo quá. Đây đều là việc trong bổn phận của chú, là việc nên làm thôi. Chú Gia Hòa chú vẫn luôn quan tâm gia đình cháu. Đây là chút tấm lòng của Tiểu Cửu. Chú cứ nhận cho cháu vui. Trần Gia Hòa vốn dĩ định từ chối, nhưng nhìn con gà rừng tươi ngon thế kia cũng thấy dao động. Ha ha ha, được thôi. Nếu cháu đã nói vậy thì chú xin nhận nhé. Sau này có việc gì cần chú giúp, cứ trực tiếp đến tìm chú nhé. Hi hi, câu nói đó của Trần Gia Hòa hoàn toàn chỉ là lời nói khách sáo, nhưng Trần Tiểu Cửu đợi chính là câu nói này. Chú Gia Hòa cháu đúng là có việc muốn phiền chú đây. Khóe miệng Trần Gia Hòa không tự chủ được mà giật giật. Cảm giác con gà rừng cầm trên tay bỗng nhiên hơi bỏng tay. Tiểu Cửu có chuyện gì cháu cứ nói xem nào. Chú Gia Hòa chú cũng thấy rồi đó, cháu có thiên phú săn bắn, nhưng trong tay lại không có đồ nghề. Súng của đại đội để không đó cũng phí. Cháu có thể mượn đi lên núi săn bắn không? Nếu săn được con mồi, cháu nguyện ý nộp lại một nửa cho đại đội. Như vậy bà con cũng có thịt mà ăn. Trần Gia Hòa nghe xong chuyện này, không khỏi trầm tư suy nghĩ. Tiểu Cửu vừa nói một câu rất đúng. Súng để không cũng chỉ để phí. Một nửa không được, phải 6 phần. Cháu săn được gì phải nộp cho đại đội 6 phần. Nếu cháu đồng ý điều kiện này, chú có thể cho cháu mượn súng săn, đồng thời cung cấp cả đạn cho cháu. Được 6 phần thì 6 phần. Khi nào cần dùng súng cháu sẽ đến tìm chú. Nhưng chú phải báo cáo với công xã một tiếng. Nếu không sau này có người tố cáo thì cũng phiền phức.
Thế này đi, sau này cháu sẽ là thành viên của đội dân binh đại đội sản xuất Trần Gia Câu. Chú sẽ thông báo chuyện này cho toàn đại đội. Như vậy, cháu lên núi săn bắn sẽ không ai dám nói gì nữa. Đại đội cũng định tháng sau sẽ lập đội đi săn, vào rừng kiếm chút thịt về cho dân làng. Cháu có thể vào núi xem trước xem có nhiều con mồi không. Coi như là đi thám thính trước cho đại đội chúng ta. Dạ vâng, vậy cứ quyết định như thế đi ạ. Đúng rồi chú có hạt giống dưa chuột không ạ? Cháu muốn lấy một ít về trồng. Có chứ, để chú đi lấy cho cháu ngay. Về đến nhà, Trần Tiểu Cửu đem chuyện mượn súng của đại đội kể lại cho người nhà. Tiểu Cửu à, vào núi săn bắn nguy hiểm lắm. Dù có súng rồi con cũng không được vào rừng sâu đâu đấy. Đúng đó Tiểu Cửu, chuyện này con phải nghe lời mẹ. Không được làm càn đâu. Bố mẹ biết con lớn rồi, đã có dự tính riêng, nên cũng không ngăn cản con. Nhưng con nhất định phải cẩn thận. Vâng ạ, một mình con sẽ không vào rừng sâu đâu. Trong nhà hết củi rồi, con đi kiếm ít củi về đây. Trần Tiểu Cửu đi tới hậu sơn vắng vẻ, thu hết số cây khô đã chặt vào không gian, sau đó múc một bát linh tuyển uống cạn. Cảm giác mệt mỏi trong người tan biến hẳn, ngay cả vết thương trên người cũng nhanh chóng khép miệng. Không ngờ công hiệu của linh tuyển lại rõ rệt thế này. Sau này nước sinh hoạt trong nhà sẽ đổi hết sang nước linh tuyển này. Trần Tiểu Cửu gieo hạt dưa chuột xuống đất đen, sau đó tưới nước linh tuyển lên. Chỉ loáng một cái, mầm dưa chuột đã mọc lên rồi. Tốc độ sinh trưởng này, chắc tầm một đêm là có thể thu hoạch được dưa chuột ngọt mát rồi. Trần Tiểu Cửu nghỉ ngơi một lát, cầm cung tên định đi thử vận may. Một con gà rừng thấy Trần Tiểu Cửu đi tới, vội vàng bỏ chạy, vén bụi cỏ ra thì thấy một ổ trứng gà rừng. Ổ trứng này đúng là đồ tốt, vừa hay có thể đem về bồi bổ cho bố. Trần Tiểu Cửu thu trứng gà vào không gian, tiếp tục đi về phía trước. Thỏ rừng, Trần Tiểu Cửu bám theo sau đi vào một rừng cây, xuyên qua kẽ hở của bụi cỏ thưa thớt, thấy hai con thỏ rừng đang cúi đầu gặm cỏ. Thịt thỏ rừng này vừa mềm vừa ngọt, nhất định không được để xổng. Trần Tiểu Cửu bắn ra 2 mũi tên tre, trúng 2 con thỏ rừng, sau đó thu 2 con thỏ rừng vào không gian. Khi xuống đến chân núi, lại lấy củi đã chuẩn bị sẵn từ trong không gian ra, ung dung đi về nhà. Mẹ, lúc con đốn củi trên núi, tiện tay bắt được con thỏ rừng. Tối nay chúng ta hầm ăn nhé. Tiểu Cửu, làm sao con bắt được thế này? Hi hi mẹ. Mẹ xem không chỉ có mỗi thỏ rừng đâu, còn có cái này nữa nè, là trứng gà rừng. Con muốn ăn trứng gà rừng. Ha ha ha, mẹ ơi bố đâu rồi? Sao con không thấy nhỉ? Đi sang phía đại đội rồi. Bố con quyết định ngày mai đưa con vào thành phố. Nhà Trần lão đầu chắc chắn sẽ không chịu bỏ qua đâu. Con phải mau chóng ổn định chuyện công việc đi. Bố ơi, anh lại mang thỏ rừng về này. Còn có cả trứng gà rừng nữa. Tốt tốt tốt, ha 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 ha. Vừa nãy bố sang bên đại đội, đã tách hộ khẩu gia đình mình ra riêng rồi. Giấy chứng nhận cũng xin xong rồi, mai còn phải đi đồn công an một chuyến. Tiểu Cửu, giấy chứng nhận của con bố cũng xin luôn rồi. Mai trước tiên đến nhà máy vô tuyến điện Kinh Đô để chốt chuyện công việc. Trần Tiểu Cửu gật đầu. Thực ra anh chẳng muốn vào nhà máy vặn ốc vít chút nào, nhưng hiện tại cũng không còn cách nào tốt hơn. Xem ra chỉ có thể tới đâu hay tới đó thôi. Để xem có thể lách vào phòng thu mua được không. Hai cha con Trần Đại Sơn vừa tảng sáng đã đến nhà máy vô tuyến điện Kinh Đô ở Tứ Cửu Thành, nhưng vừa tới cổng đã bị 2 tên bảo vệ chặn lại. Người đàn ông mang theo không gian trọng sinh về thập niên 70, nhưng vừa mới trọng sinh đã bị bố kéo vào thành phố vặn ốc vít. Các người làm gì đấy? Chúng tôi đến để nhận chỉ tiêu công tác. Phiền các anh dẫn đến phòng nhân sự với ạ. Nhìn cái vẻ nghèo hèn của các người mà cũng có chỉ tiêu công tác à? Đây là đơn vị quốc doanh đấy nhé, không phải ai cũng vào được đâu. Ha ha ha, anh bảo vệ ơi, anh xem, đây là tờ chỉ tiêu công việc của chúng tôi. Hừ, chỉ tiêu công việc này là do mày ăn cắp đúng không? Trộn chỉ tiêu công việc là phạm pháp đấy. Ăn nói cho sạch sẽ chút đi. Các anh ồn ào gì ở cổng nhà máy vậy? Ha ha, chào Lý chủ nhiệm. Hai người này cầm chỉ tiêu công việc ăn cắp, định lèn vào nhà máy đã bị chúng tôi chặn lại rồi. 2 tên bảo vệ nhìn thấy chủ nhiệm Lý Vĩnh Hồng của phòng nhân sự, liền vội vàng tranh công rồi đưa tờ chỉ tiêu công việc vào tay Lý Vĩnh Hồng.
Hai người bị mù à? Không thấy có chữ ký của phó giám đốc Triệu đây sao? Hai người đi theo tôi. Tôi đưa mọi người đến phòng nhân sự. Chị ơi, cảm ơn chị đã giải vây giúp cha con em. Hi hi, cái miệng cậu đúng là khéo nịnh thật. Chị hơn 40 tuổi rồi. Gọi một tiếng gì thì đúng hơn. Tiếng chị này chị không dám nhận đâu. Chị à, nếu chị không nói thì em hoàn toàn không nhận ra tuổi thật luôn. Em cứ ngỡ chị chỉ mới ngoài 20 thôi. Ha ha, Tiểu Cửu. Cái miệng nhỏ của cậu đúng là ngọt như bôi mật vậy. Nhà máy mình âm thịnh dương suy. Cậu lại trông khôi ngô tuấn tú, lại chưa vợ con gì. Sau này chắc chắn là đối tượng bị săn đòn đấy. Chị ơi, em còn nhỏ mà. Tạm thời em chưa nghĩ đến mấy chuyện đó. Đợi vài năm nữa tính sau ạ. Bố ra ngoài một lát nhé. Con có chuyện muốn nói riêng với chị Lý. Trần Đại Sơn ngẩn người. Không biết con trai mình định làm gì, nhưng ông vẫn gật đầu, rồi quay người rời khỏi văn phòng. Trần Tiểu Cửu hiểu rất rõ, việc mình được phân vào bộ phận nào đều do phòng nhân sự quyết định. Tạo quan hệ tốt với Lý Vĩnh Hồng chắc chắn sẽ có lợi. Chị ơi, em có việc muốn nhờ chị. Năm nay em mới 16 tuổi, vẫn chưa vội đi làm ngay. Chỉ tiêu công việc này vốn dĩ là do bố em kiếm được. Ông ấy đã vất vả cả đời ở dưới quê rồi, giờ tuổi ông cũng đã cao. Em không muốn thấy bố phải vất vả như vậy nữa. Cũng không giấu gì chị, bố em không phải con ruột của ông nội. Hôm qua nhà em vừa bị đuổi ra ngoài. Hiện giờ điều kiện cũng khá khó khăn. Em thì vẫn còn trẻ, chịu khổ chút không đáng là bao. Nhưng bố mẹ em có tuổi rồi, không thể cứ lao lực mãi được. Chị à, đây là dưa chuột em tự trồng trên núi. Chị ăn thử cho biết vị. Dưa chuột sao? Mùa này mà vẫn còn đồ tốt thế này ư? Lý Vĩnh Hồng lập tức bị mấy của dưa chuột thu hút. Mấy chị đồng nghiệp bên phòng nhân sự cũng vây quanh lại xem. Mùa đông dâu ở cửa hàng Cung Tiêu toàn là củ cải. Bắp cải hay dưa chuột thì hiếm lắm. Các chị ơi, đến đây, chỗ em vẫn còn mấy của nữa. Các chị cứ cầm lấy ăn thử đi. Chị Vĩnh Hồng, cậu em ngoan này chị có nhận không? Chị không nhận là bọn em nhận đấy nhé. Tần Ngọc Trinh, em mơ hão quá rồi. Cậu em trai này chị nhận chắc rồi. Lý Vĩnh Hồng cười nhìn Trần Tiểu Cửu, trong mắt hiện rõ vẻ tán thưởng. Tiểu Cửu, dưa chuột này là đồ tốt đấy. Ân tình này bọn chị nhận, nhưng không thể lấy không của em được. Chị có một tờ tem lương thực 2 cân, coi như chị trao đổi với em nhé. Chị Vĩnh Hồng, không được đâu. Dưa này là do em tự trồng mà, không đáng là bao đâu. Tiểu Cửu à, em không được để bọn chị phạm sai lầm chứ. Em có thể mang dưa chuột cho bọn chị. Bọn chị đã rất vui rồi. Đúng đó Tiểu Cửu. Dưa thì bọn chị nhận, nhưng không thể nhận không. Chị cũng có mấy tờ phiếu riêng này. Em cầm lấy đi. Sau khi Tần Ngọc Trinh nói, mấy người còn lại cũng thi nhau lấy các loại phiếu, nhét hết vào tay Trần Tiểu Cửu. Người thời này đúng là chất phác thật. Tiểu Cửu, em chắc chắn muốn nhường việc cho bố chứ? Nếu em đã quyết định rồi thì chị sẽ làm thủ tục cho em ngay. Chị Vĩnh Hồng, em quyết định rồi. Phiền chị làm thủ tục giúp em với ạ. Không phiền đâu, với chị thì thủ tục nào cũng như nhau thôi. Em đúng là một đứa trẻ ngoan. Lý Vĩnh Hồng nói xong liền bắt đầu bận rộn. Chẳng mấy chốc giấy chứng nhận công tác đã làm xong. Xong rồi đây, bảo bố em qua đây ký tên đi. Trần Đại Sơn hoàn toàn không biết chuyện gì đang xảy ra. Ông ấy cũng không biết chứ. Trần Tiểu Cửu bảo ông ký tên, thế là ông cứ lờ mờ mà ký vào. Tiểu Cửu khá lắm. Đồng chí Đại Sơn, anh có một cậu con trai tuyệt vời đấy. Ha ha ha, Trần Đại Sơn vội vàng gật đầu. Ông vẫn tưởng là chuyện công việc của con trai đã hoàn toàn được chốt xong xuôi. Tiểu Cửu, đây là giấy chứng nhận công tác. Em đưa bố đến văn phòng đường phố để chuyển quan hệ lương dầu qua đây. Đồng thời cũng phải ghé đồn công an một chuyến để chuyển luôn hộ khẩu. Hiện tại bố em chưa có nhà riêng. Hộ khẩu chỉ có thể nhập vào hộ khẩu tập thể của nhà máy mình. Nhà ở đây có thể phân cho các em ở, nhưng quyền sở hữu vẫn là của nhà máy. Lát nữa hai người qua văn phòng đường phố lấy chìa khóa. Đó là một phòng đơn lớn. Là người khác thì chị không cho đâu đấy. Nếu em đã gọi chị một tiếng chị thì chị cũng không để em gọi Sung đâu. Ngày kia là bố em có thể trực tiếp đến nhà máy báo danh rồi. Hi hi, cảm ơn chị yêu nhé. Vậy ngày kia em lại đến tìm chị nha. Tiểu Cửu, bố cứ thấy có gì đó sai sai. Bố đừng hỏi nữa. Mau đến văn phòng đường phố giải quyết cho xong đi, tránh để đêm dài lắm mộng. Đồn công an nằm ngay cạnh văn phòng đường phố. Hai người đi đồn công an chuyển hộ khẩu trước. Cho đến lúc này, Trần Đại Sơn mới phản ứng lại. Tiểu Cửu, sao con lại nhường công việc này cho bố?
Đây vốn dĩ là việc bố dành cho con mà. Bố, nghe con nói này. Con quyết định thế này không phải do bốc đồng đâu. Bố nghĩ xem, nếu bố cứ ở lại trong thôn, chắc chắn sẽ rắc rối không ngừng thôi. Những năm qua bố với mẹ cứ như trâu ngựa vậy, chẳng được nghỉ ngơi ngày nào. Cứ thế này thì sức khỏe sớm muộn cũng kiệt quệ. Lão gia họ Trần kia thủ đoạn hiểm độc lắm. Nếu bố mẹ vẫn còn ở lại trong thôn, sau này chẳng biết sẽ ra sao nữa. Dù bố có thể chịu đựng được những thứ này, nhưng còn mẹ và em gái thì tính sao đây? Thay vì như vậy, chi bằng bố cứ trực tiếp lên thành phố luôn. Như vậy thì mẹ và em gái đều có thể đón lên được. Con bây giờ mới có 16 tuổi, sau này thiếu gì cơ hội tìm được việc làm. Hơn nữa tạm thời con cũng chưa định lên thành phố. Con có thiên phú săn bắn, có thể tự nuôi sống bản thân mình. Mọi người không cần phải lo lắng cho con đâu. Tiểu Cửu bố. Trần Đại Sơn vừa hổ thẹn vừa cảm động. Đôi mắt ông đã bắt đầu rưng rưng. Ông cũng từng nghĩ đến việc giữ lại công việc này, nhưng ông thấy nếu nhường công việc cho con trai, con sẽ có điều kiện tốt hơn để tìm đối tượng. Giờ đây con trai lại nhường lại cho mình. Ông bỗng thấy những cực khổ trước đây đều xứng đáng. Tại văn phòng đường phố của Vương chủ nhiệm, thủ tục chuyển quan hệ lương thực đã nhanh chóng hoàn tất. Đồng chí Đại Sơn, tôi đưa anh đi xem nơi ở của mình. Trong 2 ngày này, anh có thể tự đi mua sắm vài món đồ dùng thiết yếu. Vương chủ nhiệm dẫn 2 cha con họ đến số 66 ngõ Nam La Cổ. Đồng chí Đại Sơn, xem ra nhà máy đối xử với anh rất tốt, lại chia cho anh căn phòng lớn này để ở. Đây là căn rộng nhất trong số 5 gian phòng đó, có hơn 30 mét vuông, mà giường chiếu bàn ghế đều đã đầy đủ. Ha ha ha, đa tạ Vương chủ nhiệm. Đây là nhà của xưởng các anh mà. Tôi cũng chỉ làm theo đúng quy định thôi. Trong viện có các bác quản sự. Quản sự ở hậu viện tên là Hà Hữu Đức. Có chuyện gì anh cứ tìm ông ấy. Vương chủ nhiệm giao chìa khóa cho Trần Đại Sơn, rồi quay người đi ra ngoài. Trần Tiểu Cửu thấy vậy liền vội vàng đuổi theo. Vương chủ nhiệm đây là dưa chuột cháu tự trồng. Di cầm lấy vài của ăn thử xem sao. Vương chủ nhiệm sững người, nhìn thấy mấy của dưa chuột, mắt bà không khỏi sáng lên. Thứ này đã lâu lắm rồi bà chưa được ăn. Cháu tên Tiểu Cửu đúng không? Tốt lắm, sau này cứ gọi gì là dì Vương nhé. Mấy của dưa này dì nhận vậy. Sau này có việc gì cứ đến văn phòng đường phố tìm dì Vương. Chỉ cần là việc gì có thể làm được, nhất định sẽ giúp cháu. Dạ vâng dì Vương. Lần sau cháu vào thành phố sẽ lại mang cho dì vài của nếm thử. Đúng rồi dì Vương. Cháu tiện thể hỏi một chút, căn phòng đó chúng cháu có thể ngăn làm 2 được không? Căn phòng đó đúng là hơi rộng thật. Nếu các cháu muốn ngăn thành 2 phòng, lát nữa dì tìm người đến giúp cháu. Họ là những người chuyên làm việc này. Dự tính tầm 1-2 ngày là xong thôi. Đa tạ dì Vương. Ở nhà cháu còn khá nhiều dưa chuột, 2 ngày nữa cháu lại mang sang cho dì. Tặng mãi là không được đâu. Lần này dì coi như nhận chút hơi từ cháu. Lần tới cháu mang sang, dì sẽ lấy thứ khác đổi cho cháu. Vương chủ nhiệm nói xong, giấu mấy của dưa chuột vào trong áo, rồi mỉm cười rời đi. Tiểu Cửu, phòng rộng thế này, nhà mình ở vẫn còn dư giả chán. Đợi lúc nào rảnh, bố về quê kéo ít ván gỗ lên, ngăn căn phòng này làm đôi. Như vậy mẹ và em gái con sẽ có chỗ ở. Bố, vừa nãy ở văn phòng phường, dì Vương nói lát nữa sẽ bảo người đến xem, để phân chia lại căn phòng. Tiểu Cửu, cái này tốn tiền lắm đúng không? Nhà mình bây giờ làm gì có tiền. Bố, con vừa hỏi dì Vương rồi. Khoản tiền này văn phòng phường sẽ hỗ trợ một phần, phần còn lại con đã hứa với dì Vương. Đợi khi về nhà, con sẽ làm mấy cái bẫy bắt thỏ rừng, cả bẫy gà rừng nữa, mang ít đồ rừng từ quê lên cho văn phòng phường. Bố không cần phải lo lắng chuyện này đâu. Trần Đại Sơn vẻ mặt đầy nghi hoặc nhìn con trai mình. Ông ấy cảm thấy sau khi vào thành phố con trai giỏi hơn mình nhiều. Nghe lời con trai chắc chắn không sai. 2 cha con không ở lại thành phố quá lâu, không ngừng nghỉ mà vội vàng quay về nhà. Về đến nhà Trần Đại Sơn đem chuyện ở thành phố kể lại hết cho vợ mình nghe. Nhà nó này, không phải anh bảo nhờ đại đội trưởng làm cái giường sưởi sao? Giờ tính sao đây? Tôi đi tìm đại đội trưởng ngay đây. Lúc nãy trên đường tôi có hỏi Tiểu Cửu, thằng bé bảo không cần làm nữa, nếu sau này trời lạnh nó cũng lên thành phố ở. Nhà nó ơi, chỉ có mình anh đi làm, mẹ con em chẳng giúp được gì. Lương của anh em là không đủ đâu. Hay là em ở lại đại đội làm công điểm, như vậy nhà mình cũng có thêm phần lương thực. Nhà nó đi thành phố đi, để em ở lại làm một mình bọn anh không yên tâm. Tiểu Cửu nói nó định đi săn ít gà rừng, thỏ rừng các thứ để phụ giúp gia đình.
Cứ để thằng bé thử xem sao. Cùng lắm thì lúc đó chúng ta ăn ít đi vài miếng. Cũng không để hai đứa trẻ bị đói đâu. Đúng đó mẹ. Mẹ và em gái cứ cùng lên thành phố đi. Con biết săn bắn, có thể tự nuôi sống bản thân được. Tiểu Cửu con đi loanh quanh bên ngoài núi thì được. Tuyệt đối đừng có vào rừng sâu. Trong núi có sói đấy. Mẹ yên tâm đi. Con chỉ đi quanh chân núi thôi, không vào rừng sâu đâu. Chiều mai nhà mình lên thành phố nhé. Sáng mai con định ra chân núi xem thử, xem có săn được 1-2 con gà rừng không. Mang biếu dì Vương ở văn phòng đường phố để cảm ơn. Được vậy, ăn cơm chưa xong rồi cả nhà mình đi. Chiều ngày hôm sau, cả nhà ngồi trên xe bò, mang theo hành lý vội vã tiến về Tứ Cửu Thành. Bố mẹ, hai người cứ vào dọn dẹp trước đi. Con đi giải quyết chút việc rồi về ngay. Nói xong Trần Tiểu Cửu đi thẳng tới văn phòng đường phố. Dì Vương cháu tới thăm gì đây? Là Tiểu Cửu đấy à? Mau vào đây ngồi đi. Dì Vương, đây là con gà rừng sáng nay cháu săn được. Cháu mang tới biếu dì ăn lấy thảo. Mấy quả dưa chuột này cũng là cháu mới hái sáng nay. Tiểu Cửu à, dì Vương cảm ơn cháu nhiều nhé. Mấy quả dưa hôm qua cháu cho dì mang về. Mấy người nhà dì đều khen ăn rất ngon. Tiểu Cửu, hôm qua dì đã nói với cháu rồi, dì sẽ không lấy không đồ của cháu đâu. Chút nữa dì sẽ đưa cho cháu ít tem phiếu. Gia đình cháu mời tới Tứ Cửu Thành. Cuộc sống chắc cũng chẳng dễ dàng gì. Dì không thể chiếm hời của cháu được. Dì Vương, lần này cháu tới còn có việc muốn nhờ dì giúp ạ. Sáng nay cháu còn săn được một con hoáng, nặng khoảng hơn 60 cân. Dì là chủ nhiệm văn phòng đường phố, chắc là dì quen người bên tiệm cơm quốc doanh hoặc hợp tác xã. Cháu muốn bán con hoáng này cho họ, để đổi lấy ít tem phiếu. Chỗ gà rừng với dưa chuột này dì cứ nhận lấy đi, xem như là tấm lòng cháu hiếu kính dì. Vương chủ nhiệm nghe Trần Tiểu Cửu nói xong, cơ thể không kìm được mà run lên vì xúc động. Tiểu Cửu, cháu không lừa gì đấy chứ? Cháu thật sự săn được một con hoáng rừng sao? Tất nhiên là thật rồi ạ. Đồ cháu đã mang vào trong thành rồi. Có điều cháu bọc trong bao tải, nên người khác không biết đâu. Tiểu Cửu, cháu đúng là giúp dì một việc lớn rồi. Người ở văn phòng đường phố chỗ gì đã 2-3 tháng nay chưa được miếng thịt nào vào bụng. Con hoang đó cháu cứ mang qua đây, không cần bán cho ai khác đâu. Cứ bán thẳng cho văn phòng đường phố bọn dì là được. Giá cả thì cứ việc thương lượng. Dì Vương nhất định không để cháu chịu thiệt đâu. Hi hi dì Vương. Vậy dì đợi cháu một lát, cháu đi lấy tới ngay đây. Nói xong Trần Tiểu Cửu liền rào bước rời đi. Anh chẳng hề bất ngờ trước sự phấn khích của Vương chủ nhiệm. Lần này anh tới chính là muốn tạo dựng mối quan hệ này thật vững chắc. Trần Tiểu Cửu xách bao tải đựng con hoáng, vừa lấy ra từ trong không gian, đi tới văn phòng đường phố. Tiểu Cửu, cháu cứ giao đồ cho họ là được. Họ cân xong sẽ báo lại cho dì ngay. Cháu cứ nói với dì Vương đi. Cháu muốn lấy tiền, tem phiếu hay là thứ gì khác? Dì Vương, cháu muốn